Kính thưa quý vị khán giả thân mến, trong vài phút ngắn ngủi, cả dòng Mekong bất ngờ sáng rực như có ai vừa xé toạc màn đêm bằng một lưỡi ánh sáng trắng. Có gì đó. Không một lời cảnh báo trước, không dấu hiệu báo trước, chỉ có những tín hiệu lạ lướt nhanh trên radar và tiếng động cơ đột ngột vang lên giữa dòng nước rộng lớn. Đó chính là khoảnh khắc mở màn cho một trong những cuộc rượt đuổi và đối đầu căng nhất từng xảy ra trên tuyến sông chiến lược này. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tái hiện toàn bộ diễn biến của đêm đặc biệt ấy, từ giây phút lực lượng Việt Nam phát hiện đội xuồng bí ẩn cho đến khoảnh khắc vòng vây được khép chặt ngay giữa dòng chảy mạnh của Mekong. Nếu bạn yêu thích những video tái hiện chiến thuật chân thật và đầy cảm xúc như thế này, hãy dành cho tôi một lượt thích và đăng ký kênh. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để tôi tiếp tục mang đến những câu chuyện quân sự hấp dẫn hơn nữa. Giờ thì vào diễn biến chính thôi nào. Đêm ở khu vực tam giác Mekong luôn có một vẻ huyền bí rất riêng. Mặt nước loang loáng ánh sáng hắt từ những bóng đèn vàng ven bờ, còn sương thì phủ một lớp mỏng giống như tấm màn che mọi thứ phía trước mắt. Đêm ấy, không khí còn nặng hơn, ẩm hơn và mang theo cảm giác khó tả, như thể có điều gì rất lớn đang trôi dọc theo những nhịp sóng. Những người lính biên phòng trực gác đều cảm nhận được điều đó, dù chẳng ai nói ra. Khu vực này vốn là điểm giao nhau của nhiều tuyến đường thủy quan trọng, tàu hàng, thuyền đánh cá, xuồng nhỏ qua lại suốt ngày đêm. Nhưng vài ngày gần đây, hoạt động này trở nên khác thường. Lượng tàu thuyền giảm đột ngột vào buổi tối, còn ban ngày lại xuất hiện vài chiếc thuyền nhỏ lạ lẫm. Chúng di chuyển chậm, không gây ồn, đôi khi dừng lại vài phút giữa sông rồi rời đi. Những điều đó khiến lực lượng trinh sát Việt Nam phải đặt dấu hỏi. Trạm radar thủy văn của Việt Nam đặt ngay gần khúc sông này. Đây không chỉ là trạm theo dõi thông số dòng chảy đơn thuần, nó còn là mắt xích trong hệ thống cảnh báo sớm, kết nối đến nhiều điểm quan sát khác. Chính vì vậy, nơi này luôn nằm trong tình trạng cảnh giới cao, đặc biệt vào ban đêm. Một sự cố nhỏ ở đây có thể tạo ra khoảng trống thông tin trên đoạn sông quan trọng nhất khu vực Tây Nam Bộ. 2 ngày trước, các kíp trực đã ghi nhận một vài tín hiệu yếu xuất hiện rồi biến mất nhanh chóng. Tín hiệu quá nhỏ để kết luận đó là tàu, nhưng đủ để gợi nghi ngờ. Một số tin tức từ thượng nguồn cũng cho biết có nhóm người lạ mua số lượng lớn động cơ xuồng cao tốc tại khu vực biên giới. Mọi thứ vẫn chưa đủ để xác định nguy cơ rõ ràng, nhưng từng mảnh ghép cứ thế xuất hiện, lấp dần khoảng trống của một bức tranh khó lường. Đêm hôm đó, sông Mekong rộng hơn thường lệ vì nước lớn, từng mảng sương trôi sát mặt nước, có đoạn che cả lối đi. Gió thổi nhẹ, đủ để làm sóng vỗ vào thân trụ cầu tạo nên những tiếng ộp ộp đều đặn. Ở đồn biên phòng phía bờ, ánh đèn báo hiệu đỏ nhấp nháy như tiếng cảnh báo thầm lặng. Còn trong chòi gác, từng đôi mắt lính trẻ vẫn dõi về phía bóng tối không dứt. Một chiến sĩ trực đêm kể lại rằng bản thân anh có cảm giác như có ai đó đang di chuyển ngoài kia. Không phải tiếng ghe thuyền quen thuộc, cũng không phải tiếng chim đầm cất cánh. Đó là thứ gì đó khác, rất khẽ nhưng không giống bất kỳ âm thanh tự nhiên nào. Anh không dám khẳng định, nhưng trực giác cho biết có điều không bình thường đang tiến gần. Ở trạm radar, các kỹ thuật viên cũng bắt đầu nhận thấy sự thay đổi nhỏ trong trường tín hiệu. Các sóng phản xạ yếu liên tục xuất hiện ở một điểm rồi trôi đi. Dù chưa đủ rõ ràng nhưng đều nằm trong một dải di chuyển có quy luật. Một người ghi chú lại ngay lập tức, cho rằng đó có thể là xuồng nhỏ tắt đèn, giảm tốc, lợi dụng sương để tránh phát hiện. Những ghi chú ấy sau này trở thành bằng chứng đầu tiên cho thấy một kế hoạch táo bạo đang được triển khai bên kia biên giới. Lúc này, cả khu vực như đang giữ hơi thở, con sông rộng rãi và quen thuộc bỗng trở thành một vùng tối khó đoán. Bên dưới lớp nước, dòng chảy âm thầm cuốn trôi phù sa và có thể cuốn theo cả những bí mật chưa ai nhìn thấy. Mọi thứ đều yên ắng đến mức khó chịu nhưng lại không hề bình thường. Những đôi mắt, những chiếc radar, từng vòng tuần tra đều đồng loạt căng lên, chờ một tín hiệu để chắc chắn rằng điều họ linh cảm không chỉ là cảm giác thoáng qua. Và đúng lúc ấy, đêm bắt đầu chuyển mình, mở ra những phút căng thẳng nhất của toàn bộ tuyến sông Mekong. Kim đồng hồ trong trạm radar thủy văn chỉ hơn nửa đêm một chút. Căn phòng vốn yên ắng chỉ còn tiếng máy quạt chạy đều. Thế nhưng ngay khi màn hình radar nhấp nháy tín hiệu lạ đầu tiên, không khí bên trong thay đổi hẳn. Một kỹ thuật viên trẻ đang ghi chép lập tức dừng bút. Anh nhìn chằm vào chấm sáng mờ xuất hiện phía rìa màn hình. Chấm sáng đó rất yếu, nhưng nó di chuyển nhanh. Tốc độ ban đầu là khoảng 30 km/h. Sau vài giây, tăng lên hơn 40 km. Đó không phải tốc độ của ghe chở hàng, cũng không giống tàu đánh cá đêm. Và đặc biệt nhất, tín hiệu không có mã nhận dạng dân sự. Người kỹ thuật viên lập tức báo cho trưởng ca trực. Chỉ vài giây sau, cả kíp trực đã tập trung quanh màn hình. Một chấm khác xuất hiện, cách chấm đầu khoảng 500 mét, rồi thêm một chấm nữa. Cả ba chuyển động cùng hướng, cùng tốc độ, hình thành đường xiên kéo dài từ phía biên giới chạy thẳng về vị trí trạm radar. Không ai nói câu nào trong vài giây đầu. Ánh mắt mọi người đều đổ dồn vào màn hình xanh đậm, chấm sáng di chuyển theo quỹ đạo rất rõ ràng. Không phải trôi theo dòng nước,
không phải chệch hướng như thuyền bị sóng đẩy. Đây là di chuyển có chủ đích. Trưởng ca trực gằn giọng, yêu cầu tăng độ nhạy radar. Màn hình ánh lên mạnh hơn. Tín hiệu giờ hiện rõ hình dạng dài và nhỏ, gần giống xuồng cao tốc cỡ 5 đến 7 mét. Không có dấu hiệu dừng lại, không có chuyển hướng né tránh. Chúng đang lao thẳng vào vùng nước Việt Nam. Trong phòng, nhịp thở của ai cũng thay đổi. Mọi thứ diễn ra quá nhanh. Tín hiệu từ trạm quan trắc ở bờ trái cũng báo về trễ gần 10 giây. Xác nhận có luồng chuyển động lạ trên mặt nước. Các chấm sáng tăng tốc lên gần 50 km/h. Đây rõ ràng không còn là giả thuyết. Trưởng ca trực lập tức bật chế độ báo động khẩn cấp cấp 1. Màn hình đèn vàng trong phòng chớp liên tục. Cuộc gọi đầu tiên được thực hiện về sở chỉ huy khu vực. Một báo cáo ngắn gọn được gửi đi, chỉ gồm đúng 3 thông tin: hướng di chuyển, tốc độ và số lượng tín hiệu. Trong vài phút tiếp theo, tín hiệu thứ tư xuất hiện phía sau 3 tín hiệu đầu. Chúng tạo thành đội hình 4 chiếc, giãn cách đều. Kiểu giãn cách này thường dùng khi di chuyển bí mật để tránh va chạm và giữ ổn định đội hình trong điều kiện sương dày. Đây là dấu hiệu rất rõ cho thấy đây không phải nhóm dân sự. Không khí trong phòng dồn nén đến mức ngột ngạt. Mọi cặp mắt đều tập trung vào từng dao động trên radar. Một bước trượt tín hiệu nhỏ cũng có thể thay đổi toàn bộ nhận định, nhưng không có thay đổi nào cả. Đội hình 4 xuồng vẫn giữ tốc độ gần 50 km/h, hướng đi không đổi. Trưởng ca trực ra lệnh lập tức truyền thông tin tới lực lượng phản ứng nhanh Việt Nam. Mọi thao tác trong phòng diễn ra dồn dập, không một giây ngừng lại. Điện thoại reo liên tục. Báo cáo được gửi đi chỉ trong vài chục giây. Màn hình radar tiếp tục nhấp nháy liên hồi, như thúc giục mọi người chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Và ở khoảnh khắc tín hiệu áp sát ranh giới xông thêm vài trăm mét, toàn bộ kíp trực đều hiểu có thứ gì đó đang lao tới, và đêm nay chắc chắn không phải một đêm bình thường. Thông tin từ trạm radar được truyền xuống bến tác chiến chỉ trong ít hơn 1 phút. Khi tín hiệu báo động vang lên, toàn bộ khu vực căn cứ như bừng tỉnh. Những ánh đèn dọc cầu cảng bật sáng liên tục, kéo theo tiếng chân chạy dồn dập hướng về phía các xuồng tác chiến. Không ai chần chừ dù chỉ 1 giây. Tiếng động cơ diesel đầu tiên khởi động vang lên trầm và mạnh, rồi tiếng động cơ thứ hai, thứ ba. Bầu không khí trên bến nhanh chóng trở nên rực nhiệt. Những chiến sĩ đặc nhiệm nước mặc áo phao, siết dây đai, đội mũ và kiểm tra lại đèn pin gắn đầu súng. Từng thao tác diễn ra nhanh nhưng chính xác như đã tập luyện hàng trăm lần. Chỉ huy đội phản ứng bước tới, đưa tay ra hiệu tập hợp. Giọng ông vang rõ trong tiếng động cơ nổ giòn. Phân đội 1 khóa đầu, phân đội 2 vòng bờ trái, phân đội 3 hỗ trợ quan sát. Không ai đáp lời, nhưng từng người lập tức di chuyển đúng vị trí. Sự nhịp nhàng đó tạo ra cảm giác như đang xem một đội hình đã được lập trình để vận hành trong mọi tình huống. Tại khu vực đầu cầu cảng, đội lái xuồng kiểm tra lần cuối hệ thống liên lạc và chiếu sáng. Những dải ánh sáng xanh dọc thân xuồng phản chiếu xuống mặt nước, tạo thành những vệt dài. Sóng vỗ nhẹ vào mạn, nhưng dưới ánh đèn, mặt sông trông như đang sẵn sàng cho một trận đấu thực sự. Một chiến sĩ trẻ vừa cài lại khóa súng vừa nghe thông tin từ bộ đàm. Tín hiệu lạ đang tiến gần hơn, tốc độ vẫn ở mức cao. Khoảng cách giữa hai bên thu ngắn từng phút. Anh không nói gì, chỉ hít sâu và bước thẳng lên xuồng đầu tiên. Khuôn mặt anh không biểu lộ cảm xúc, nhưng bước chân thì mạnh và dứt khoát. Khi mệnh lệnh rời bến được phát ra, 3 chiếc xuồng đồng loạt nổ ga. Âm thanh động cơ xé toạc không gian yên ắng của bến sông. Mặt nước tách ra thành 2 dải dài, bọt trắng bắn lên theo từng cú nhấn ga. Những chiến sĩ trong xuồng nghiêng người lấy thế, giữ thăng bằng theo qua quan quân sự. Chiếc xuồng dẫn đầu lướt nhanh qua mũi cầu cảng. Đèn pha chiếu luồng sáng sắc qua lớp sương trước mặt. Trên xuồng, 2 chiến sĩ trinh sát giữ cho ống kính hồng ngoại hướng về phía khu vực radar thông báo. Kíp lái liên tục điều chỉnh hướng, tránh những cột nước xoáy vốn xuất hiện khi nước lớn đổ về. Ở phía sau, xuồng thứ 2 vòng lên trái theo đúng lệnh chỉ huy. Xuồng còn lại đi chếch phải, giữ vai trò hỗ trợ từ xa, sẵn sàng khóa các hướng rút lui nếu tình huống xấu xảy ra. Bộ đàm giữa 3 xuồng mở liên tục, từng câu báo cáo được truyền đi rõ ràng và ngắn gọn. Cả đội hình di chuyển như mũi tên xuyên qua màn sương, sóng dội mạnh vào mạn làm nước bắn tung lên, tạo thành những dải sáng dưới ánh đèn. Trên không, một UAV nhỏ được phóng lên từ bờ sông. Cánh quạt kêu đều, bám theo 3 xuồng như con mắt thứ 2 của toàn đội. Dòng chảy của sông Mekong mạnh hơn bình thường vào thời điểm đó, nhưng không làm giảm tốc độ của đội hình Việt Nam. Ngược lại, các chiến sĩ tận dụng nó để lướt nhanh hơn về hướng phát tín hiệu lạ. Từng người đều biết, thời gian không đứng về phía mình. Nếu đội xuồng lạ kia vượt thêm vài km nữa, chúng có thể áp sát khu vực dân cư hoặc tiến gần trạm radar. Chiếc xuồng dẫn đầu tăng tốc thêm một nhịp, mặt nước bị xé thành những đường dài trắng xóa. Họ đã rời bến, và nhiệm vụ của đêm nay chỉ có một: chặn đội xuồng bí ẩn trước khi mọi chuyện vượt quá giới hạn. Cách bờ Việt Nam vài km, giữa làn sương dày đặc của sông Mekong, 4 chiếc xuồng chiến nhỏ đang lướt nhanh trên mặt nước.
Tất cả đều được sơn màu tối, động cơ giảm thanh, thân xuồng thấp để hạn chế phản xạ radar. Đây là lực lượng được phía Thái Lan chuẩn bị kỹ lưỡng cho một nhiệm vụ đặc biệt, thâm nhập vào khu vực gần trạm radar thủy văn của Việt Nam. Trên chiếc xuồng dẫn đầu, người chỉ huy đội tập kích giữ ánh mắt chăm chú về phía trước. Ông ta là người có nhiều năm kinh nghiệm hoạt động trên sông, quen thuộc từng đoạn nước nông và từng đợt xoáy của dòng Mekong. Theo kế hoạch, họ phải áp sát mục tiêu trong vòng chưa đến 10 phút nữa. Mọi thứ diễn ra đúng dự tính và dường như không có gì cản trở. Phía Thái Lan tin rằng vào thời điểm nước lớn, các thiết bị quan sát sẽ khó phát hiện vật thể nhỏ di chuyển sát mặt sông. Họ tin rằng lớp sương dày sẽ che phủ đội hình đủ lâu và họ tin rằng đêm nay sẽ là đêm thuận lợi nhất để thực hiện kế hoạch. Sự tự tin đến mức hơi chủ quan này được thể hiện qua tốc độ di chuyển của họ, gần 50 km/h, không hề giảm dù chỉ một nhịp. Ở xuồng phía sau, một thành viên đội tập kích liên tục kiểm tra lại thiết bị gắn trên thân xuồng. Họ mang theo vài thiết bị gây nhiễu nhỏ, dự tính sẽ sử dụng khi áp sát trạm radar. Người này tin rằng chỉ cần vô hiệu hóa trạm trong vài phút, nhóm sẽ có thời gian rút lui mà không gặp phải phản ứng mạnh. Đó là giả định dựa trên những thông tin thu thập từ nhiều ngày trước, nhưng thực tế lại phức tạp hơn họ nghĩ. Các thành viên khác trong đội đều giữ thái độ tự tin. Đây không phải lần đầu họ thực hiện nhiệm vụ trên sông và họ tin rằng sự chủ động bất ngờ là lợi thế lớn nhất của mình. Họ trao đổi với nhau bằng tín hiệu tay, hạn chế tối đa tiếng động. Động cơ dưới chân họ kêu đều và thấp, tạo cảm giác như cả đội đang trượt đi trong một không gian không âm thanh. Tuy nhiên, chính sự tự tin này lại là điểm yếu. Họ không quan sát đủ các thông tin từ phía Việt Nam. Họ cũng đánh giá chưa đúng khả năng phản ứng của lực lượng bảo vệ mặt nước. Và quan trọng nhất, họ đã không tính đến việc radar thủy văn Việt Nam có thể nhận dạng tín hiệu rất nhỏ từ vật thể chạy tốc độ cao. Chiếc xuồng bên trái đội hình bất ngờ trao nhẹ khi gặp một khúc nước xoáy mạnh. Người lái nhanh chóng điều chỉnh, nhưng sự cố nhỏ đó khiến họ giảm tốc một vài giây. Người chỉ huy ra hiệu tiếp tục giữ đội hình và tăng tốc bù lại. Không ai trong số họ biết rằng chỉ vài giây đó đã giúp phía Việt Nam có thêm thời gian để phân tích tín hiệu radar. Đội hình 4 chiếc xuồng tiếp tục lao về phía trước, từng con sóng bị xé thành những dải dài phía sau. Trong mắt họ, chiến dịch vẫn đang diễn ra hoàn hảo, không có phản ứng từ phía Việt Nam, không có tín hiệu cảnh báo, không có xuồng tuần tra nào xuất hiện. Họ tin rằng kế hoạch của mình đang tiến triển đúng như bản đồ tác chiến đã vạch ra. Nhưng ẩn dưới lớp nước rộng lớn của sông Mekong là một thực tế họ chưa nhận ra. Hệ thống radar Việt Nam đã bắt được toàn bộ chuyển động của họ. Và đội xuồng phản ứng nhanh của Việt Nam đang lao tới với tốc độ không kém gì họ. 4 chiếc xuồng Thái vẫn băng băng tiến lên, mang theo sự tự tin của những người nghĩ rằng mình đang nắm thế chủ động. Thế nhưng, chỉ vài phút nữa thôi, họ sẽ đối mặt với sai lầm lớn nhất của toàn bộ chiến dịch, đánh giá thấp khả năng kiểm soát tuyến sông của Việt Nam. 3 chiếc xuồng của Việt Nam lao tới như những mũi tên sáng giữa màn đêm sương mỏng. Đèn pha ở mũi xuồng quét một dải dài thẳng vào mặt nước đang gợn sóng. Tốc độ tăng đều, tiếng động cơ hòa vào tiếng nước bị xé tạo thành âm thanh mạnh và dày, giống như tiếng gió lùa giữa cánh rừng. Bất ngờ, từ phía xa, 3 chấm sáng yếu vừa lọt vào tầm nhìn của kính hồng ngoại. Người trinh sát trên xuồng dẫn đầu lập tức ra hiệu. Phía trước có chuyển động, câu báo cáo vang lên, ngắn, gấp và rõ. Ngay lập tức, xuồng dẫn đầu tăng tốc thêm một nhịp mạnh, khiến nước bắn lên thành vệt trắng. Khoảng cách giữa hai bên lúc này chỉ còn vài trăm mét. Đội xuồng Thái vẫn chưa nhận ra rằng mình đã lọt vào vòng theo dõi. Họ tiếp tục phóng nhanh, tạo những đường sóng dài phía sau. Động cơ xuồng Thái rít lên khi tăng ga. Âm thanh lẫn vào tiếng nước đập mạnh vào thân xuồng, tạo nên giai điệu dồn dập đặc trưng của một cuộc tập kích ban đêm. Khi hai bên chỉ còn cách nhau khoảng hơn 100 mét, Việt Nam bật pháo sáng. Một luồng sáng trắng vun vút lao lên bầu trời rồi nổ tung thành quầng sáng rực. Toàn bộ mặt sông bừng lên, như thể có một ánh chớp lớn vừa nổ ngay trên đầu. Sương mỏng tan bớt, để lộ hình dáng rõ ràng của 4 chiếc xuồng lạ. Đội xuồng Thái sững lại chỉ trong một nhịp. Người chỉ huy lập tức ra hiệu đổi hướng. Những chiếc xuồng xếp hàng lập tức nghiêng mạnh sang phải, tạo quỹ đạo hình rẽ quạt để tìm hướng thoát. Nước tung lên thành từng mảng lớn, đập vào mũi xuồng Việt Nam đang lao đến từ hướng ngược lại. Xuồng dẫn đầu của Việt Nam kéo còi cảnh báo, âm thanh vang dài trên mặt nước, yêu cầu dừng lại ngay lập tức. Lời cảnh báo lặp lại qua loa phóng thanh, nhưng phản ứng từ phía Thái là tăng tốc. 4 chiếc xuồng giảm độ cao của đèn, rẽ mạnh về phía cồn lau sậy gần đó. Đây là dấu hiệu rõ ràng cho thấy họ không hề có ý định dừng lại. Tốc độ của hai bên lúc này đạt mức cao. Xuồng Việt Nam đuổi sát, bám theo từng chuyển động nhỏ của đội hình Thái Lan. Mặt nước phía sau mỗi cú đánh lái đều bắn lên thành những quầng bọt trắng. Cảm giác như mặt sông bị kéo căng bởi hai lực đối nghịch cùng lao đi trong đêm. Xuồng thứ hai của Việt Nam vòng lên trái,
cắt đường thoát của đội hình Thái. Trong khi đó, chiếc thứ ba bám phía sau, giữ khoảng cách an toàn để hỗ trợ khi cần. Tiếng động cơ hòa lẫn vào nhau, tạo thành âm thanh dồn dập, gần như không thể phân biệt đâu là tiếng của bên nào. Người lái xuồng dẫn đầu của Việt Nam ngả người sang phải để lấy góc quan sát tốt hơn. Ánh sáng từ pháo sáng vẫn còn le lói trên bầu trời, phản chiếu xuống mặt nước thành tấm gương chập chờn. Những chiếc xuồng Thái lúc này lộ rõ thân vỏ màu tối và vạch sơn ngụy trang. Cuộc rượt đuổi diễn ra trong ít phút nhưng mỗi giây đều nặng nề. Cả hai bên đều giữ tốc độ cao, tạo thành làn sóng lớn cuộn ra hai phía bờ. Gió tạt ngược vào mặt, khiến những chiến sĩ Việt Nam phải nheo mắt để giữ tầm quan sát. Bên cạnh họ, mặt nước dường như bị xé thành từng lớp bởi sức mạnh của động cơ. Đội xuồng Thái cố lách qua khu vực cồn nước xoáy để tránh bị áp sát. Nhưng khi họ vừa chuyển hướng, xuồng dẫn đầu của Việt Nam đã bám theo sát phía sau, chỉ còn cách chưa đến 40 mét. Những cú xoay góc gấp bắt đầu xuất hiện. Nước bị hất tung như mưa, rơi lột bột xuống mũ bảo hộ và áo phao. Khoảng cách với xuồng Thái thu ngắn nhanh chóng. Đây là khoảnh khắc báo hiệu rằng cuộc rượt đuổi tốc độ cao chỉ còn là bước mở đầu. Một cuộc đối đầu lớn hơn đang chờ ngay phía trước. Khoảnh khắc khoảng cách giữa hai bên chỉ còn vài chục mét. Mặt nước Mekong như nén lại. Gió thổi mạnh, kéo theo hơi nước lạnh tạt thẳng vào mặt. Những tiếng động cơ nổ dội vào nhau khiến không khí trở nên nặng như thép. Người lái xuồng Việt Nam hạ tốc độ một nhịp để giữ góc bám, rồi lập tức tăng ga trở lại, tạo độ xé nước mạnh mẽ. Một quả pháo sáng thứ hai được bắn lên, luồng sáng trắng lao vút qua bầu trời, rồi nổ bung thành một quầng sáng rộng phủ cả khúc sông. Ánh sáng ấy chiếu xuống mặt nước, làm lộ rõ từng vệt sóng dài, từng tia bọt trắng cuộn theo thân xuồng đang lướt nhanh. Đêm tối dày đặc bỗng bị đẩy lùi, để lại cảnh tượng vừa rực rỡ vừa căng như dây cung. Đội xuồng Thái lập tức tản ra theo đội hình rẽ nan hoa. Chiếc bên trái lao nhanh sang hướng cồn Lao Sậy, chiếc thứ hai trúc đầu về phía dòng nước xoáy sâu hơn. Hai chiếc còn lại giữ nguyên hướng, cố tìm đường thoát. Nhưng sự chia tách này lại vô tình tạo ra khoảng hở, khiến đội hình của họ dễ bị áp sát hơn. Xuồng dẫn đầu của Việt Nam nhanh chóng chiếm vị trí bên sườn phải, cắt góc để khóa đường thoát của chiếc xuồng Thái gần nhất. Hai chiếc xuồng chạy song song chỉ cách nhau ít hơn 20 mét. Sóng nước bắn tung lên giữa hai thân xuồng, tạo thành những dải trắng phản chiếu ánh sáng pháo sáng. Một chiến sĩ Việt Nam ra hiệu bằng tay, người lái hiểu ngay, hạ mũi xuồng xuống thấp để giảm độ lộ của thân vỏ dưới ánh sáng mạnh. Xuồng Việt Nam lướt sát mép sóng, vừa giữ khoảng cách, vừa tạo áp lực khiến đối phương khó đổi hướng. Phía Thái nhận ra họ đang bị dồn ép. Một thành viên trên xuồng thứ ba của họ bật tín hiệu tay cho đồng đội. Ngay sau đó, chiếc xuồng này bất ngờ tăng tốc mạnh, lao về phía vùng nước tối phía sau cồn Lau. Tuy nhiên, xuồng hỗ trợ thứ hai của Việt Nam đã kịp vòng lên từ hướng bờ chặn ngay lối rẽ đó. Hai chiếc xuồng lúc này như hai lưỡi kéo khép lại. Trên mặt sông, ánh sáng pháo sáng thứ ba lại nở tung. Cả khu vực rộng lớn sáng rực đến mức có thể thấy rõ cả hơi nước bốc lên từ động cơ. Mặt nước dưới chân xuồng Thái phản chiếu ánh trắng, tạo nên khung cảnh giống như sân khấu lớn giữa trời đêm. Một chiếc xuồng Thái bất ngờ chao mạnh sang phải vì gặp sóng lớn. Đây chính là khoảnh khắc đội hình Việt Nam chờ đợi. Xuồng dẫn đầu lập tức tăng tốc, áp sát chỉ còn dưới 10 mét. Chiến sĩ trinh sát giữ súng ở vị trí sẵn sàng nhưng không khai hỏa, vì mục tiêu chính là vô hiệu hóa phương tiện chứ không phải gây thương tổn. Mọi thao tác đều được điều chỉnh để tuân thủ chuẩn mô phỏng chiến thuật. Chiếc xuồng Thái bị động cơ nước quật mạnh ở đuôi khiến nó xoay vòng. Sóng va vào thân xuồng tạo thành âm thanh rền vang. Xuồng Việt Nam lập tức lách ra để tránh va chạm, nhưng vẫn giữ góc quan sát để kiểm soát tình huống. Ánh sáng pháo sáng chiếu lên thân xuồng Thái đang xoay, làm lộ rõ khói trắng bốc lên từ động cơ, cho thấy họ đã gặp sự cố kỹ thuật. Ở phía trái đội hình, chiếc xuồng còn lại của Thái cố gắng tìm đường vượt lên trước, nhưng dòng nước mạnh khiến nó càng lúc càng lệch về hướng bãi cạn. Xuồng Việt Nam theo sát, duy trì áp lực từ phía sau và bên sườn. Tiếng động cơ gào lên khi cả hai bên đều cố gắng lấy lại vị trí có lợi. Trên không, UAV của Việt Nam vẫn giữ đường bay ổn định, soi rõ toàn bộ trận địa. Dữ liệu từ UAV gửi về chỉ huy ngay tại thời điểm đó, giúp lực lượng dưới mặt sông điều chỉnh chiến thuật nhanh chóng. Việc duy trì góc quan sát từ trên cao giúp đội Việt Nam nắm rõ từng bước di chuyển của đối phương, đảm bảo không để bất kỳ xuồng nào thoát khỏi vòng phong tỏa. Một chiếc xuồng Thái khác cố gắng tăng tốc, nhưng ngay khi nó vừa rẽ mạnh sang phải, xuồng thứ ba của Việt Nam đã bám kịp, ép nó vào khu vực nước xoáy. Sự kết hợp giữa dòng nước mạnh và sức ép từ hai hướng khiến chiếc xuồng Thái khó giữ thăng bằng. Những cú trao liên tiếp xuất hiện, làm bọt nước bắn lên không trung như những vệt sáng trắng. Không khí lúc này căng như một sợi dây bị kéo quá mức. Tiếng động cơ, tiếng nước vỡ tung dưới chân xuồng, ánh sáng pháo sáng chiếu rực xuống. Tất cả hòa vào nhau thành cao trào đầu tiên của đêm Mekong. Và chính giữa khoảnh khắc hỗn loạn ấy,
Mọi người đều hiểu rằng trận chiến thật sự đang bắt đầu. Khi ánh sáng pháo sáng dần hạ xuống, đội hình Việt Nam lập tức chuyển sang thế chủ động. Tư lệnh tổ phản ứng nhanh ra lệnh qua bộ đàm, giọng bình tĩnh nhưng dứt khoát. Lệnh ban ra rõ ràng, chia cắt đội hình đối phương, chặn 3 hướng rút, giữ khoảng cách an toàn. Xuồng dẫn đầu của Việt Nam ngay lập tức tăng tốc, ép chiếc xuồng Thái đang cố xoay vòng ra khỏi khu vực nước bằng phẳng. Chiến thuật của Việt Nam lúc này là kéo, kẹp theo hình mũi kềm. Một xuồng kéo hướng di chuyển của đối phương, trong khi xuồng còn lại áp sát từ sườn để bóp hẹp không gian maneuver. Cách làm này hạn chế tối đa khả năng đội xuồng Thái tăng tốc để thoát ra vùng nước mở. Hai xuồng Việt Nam phía sau đồng thời di chuyển về hai bên, tạo thành thế vòng cung. Nhìn từ trên cao, đội hình này giống như một tấm lưới đang khép dần, không để lại bất kỳ khoảng trống nào đủ rộng để đối phương thoát qua. Dưới ánh sáng còn sót lại từ pháo sáng, chiến thuật này hiện lên rất rõ ràng và cho thấy khả năng điều phối chuyên nghiệp của lực lượng Việt Nam. Trong lúc đó, chiếc xuồng Thái thứ hai đang cố gắng tăng tốc để vượt lên phía cồn Lao Sậy, nhưng dòng nước xoáy ở khu vực này lại chính là bất lợi cho họ. Xuồng Việt Nam nắm rõ từng đoạn sông, từng hướng chảy mạnh, từng khoảng nước nông. Chiếc xuồng hỗ trợ thứ hai của Việt Nam lợi dụng điều đó, chuyển hướng rất nhanh, cắt một góc hẹp để ép đối phương về vùng nước xoáy. Đây là điểm đánh chiến thuật quan trọng, buộc đối phương phải chạy theo hướng bất lợi thay vì để họ tự chọn đường thoát. Tại trung tâm đội hình, xuồng dẫn đầu duy trì tốc độ ổn định và kiểm soát khoảng cách. Người lái liên tục điều chỉnh hướng, tạo áp lực nhưng không để xảy ra va chạm. Sự chủ động thể hiện ở từng cú đánh lái, từng mét nước được giữ chặt dưới quyền kiểm soát. Chiến sĩ trinh sát trên xuồng dẫn đầu quan sát liên tục, đánh giá từng động tác nhỏ của đối phương để dự đoán hướng tiếp theo. Phía Việt Nam cũng tận dụng dữ liệu từ UAV đang bay phía trên. Hình ảnh truyền về liên tục cho phép chỉ huy xác định rõ đội hình Thái đang bị phân tán thành 3 cụm nhỏ. Một cụm bị kẹt trong dòng nước xoáy, một cụm đang di chuyển về phía bãi cạn, cụm còn lại vẫn cố tìm đường quay đầu về hướng biên giới nhưng bị xuồng Việt Nam áp sát. Chỉ huy lập tức điều phối lực lượng. Xuồng 2 khóa hướng trái, xuồng 3 giữ sau lưng, xuồng 1 ép thẳng. Lệnh truyền đi chưa đầy 1 giây thì đội hình Việt Nam đã triển khai đúng từng chi tiết. Sự nhịp nhàng ấy cho thấy khả năng phối hợp rất tốt trong điều kiện tác chiến ban đêm trên mặt sông rộng. Chiếc xuồng Thái ở phía bãi cạn vừa cố quay đầu thì bị sóng mạnh hất lệch sang phải. Đây là khoảnh khắc xuồng thứ 3 của Việt Nam tận dụng. Họ tăng ga mạnh, lao lên, giữ lấy góc tấn công có lợi. Xuồng Thái mất đi khoảng trống cần thiết để lách qua. Chiến thuật chia cắt đã phát huy tác dụng. Ở phía dòng nước xoáy, chiếc xuồng Thái thứ hai đang bị đẩy sâu vào vùng dòng chảy mạnh. Xuồng Việt Nam không cần áp sát quá gần, chỉ giữ áp lực tạo thành hướng đẩy, buộc đối phương không thể lấy lại thăng bằng. Đây là một kiểu khóa hướng rất thông minh, tận dụng cả địa hình lẫn sức mạnh động cơ. Sau vài phút triển khai chiến thuật, đội hình Thái Lan đã bị chia cắt hoàn toàn. Từng chiếc xuồng bị dồn vào các vị trí bất lợi. Việt Nam giữ quyền kiểm soát toàn khu vực, tạo thế trận gần như hoàn chỉnh cho bước kết thúc sau đó. Trên mặt nước, vòng vây đã hình thành, và trong ánh sáng mờ dần của pháo sáng cuối cùng, có thể thấy rõ thế chủ động của Việt Nam đang ngày càng siết chặt. Khi đội hình Thái Lan đã bị chia cắt hoàn toàn, lực lượng Việt Nam chuyển sang giai đoạn khống chế dứt điểm. Từ trên cao, UAV tiếp tục truyền về những hình ảnh rõ nét của từng chiếc xuồng đối phương đang mắc kẹt trong các vùng nước bất lợi. Trên mặt sông, tiếng động cơ vẫn vang dội nhưng nhịp độ đã thay đổi. Tiếng máy của Việt Nam mạnh và ổn định, trong khi tiếng máy từ các xuồng Thái ngày càng rối loạn do bị dồn ép liên tục. Chiếc xuồng Thái ở gần vùng nước xoáy bị tác động mạnh nhất. Động cơ của nó đã hoạt động không đều từ lúc bị ép vào dòng chảy mạnh. Khi người lái cố đưa mũi xuồng lên hướng bờ, một tiếng nổ nhẹ vang lên từ phần đuôi. Khói trắng bốc lên thành vệt rõ rệt. Xuồng mất lực kéo, bị dòng nước hút xoay ngang rồi trôi về phía vùng nước sâu hơn. Xuồng Việt Nam giữ khoảng cách an toàn, theo sát và phát tín hiệu yêu cầu đối phương dừng lại. Nhưng chiếc xuồng này hoàn toàn mất khả năng điều khiển. Chỉ vài giây sau đã bị nước lớn cuốn nghiêng hẳn sang phải rồi chìm xuống rất nhanh. Lực lượng Việt Nam ghi nhận vị trí và đánh dấu tọa độ để triển khai cứu hộ sau đó. Ở hướng bãi cạn, chiếc xuồng Thái thứ hai bị đẩy vào vùng nước nông hơn. Khi cố phóng ga để thoát, mũi xuồng đập mạnh vào bãi bồi nhỏ, tiếng động cơ gào lên rồi tắt lịm. Lực quán tính khiến thân xuồng cày một đoạn ngắn trên bãi bồi và dừng lại. Nước xô vào mạn khiến xuồng nghiêng dần. Chiếc xuồng dẫn đầu của Việt Nam tiến đến, bật đèn quét mạnh, chiếu sáng toàn bộ khu vực. Dưới luồng sáng trắng, thân xuồng Thái hiện lên rõ ràng giữa khói, bùn và nước, không có bất kỳ chuyển động phản kháng nào. Đây là dấu hiệu rõ cho thấy chiếc xuồng đã hoàn toàn mất khả năng hoạt động. Việt Nam lập tức triển khai tổ kiểm soát để thu giữ vị trí này. Chiếc xuồng thứ 3 của Thái Lan, chiếc từng xoay vòng mất lái từ trước, lúc này đã chìm một phần thân xuống mặt nước. Động cơ của nó đã ngừng hoạt động. Dòng nước mạnh cuốn thân xuồng xoay theo quỹ đạo vòng chậm rồi chìm xuống chỉ trong vài chục giây.
Mặt nước quanh đó sủi bọt nhẹ, hòa vào ánh sáng quét từ đèn pha của xuồng Việt Nam, tạo ra khung cảnh giống như một màn khói mờ lan rộng giữa lòng sông. Xuồng Việt Nam ghi nhận tình huống, đánh dấu vị trí và lập tức chuyển sự chú ý sang chiếc xuồng cuối cùng còn di chuyển. Chiếc xuồng Thái cuối cùng cố gắng quay đầu để tìm lối rút về hướng biên giới. Tuy nhiên, khoảng cách đã quá gần và đội hình Việt Nam đã khóa chặt mọi hướng có thể thoát. Xuồng thứ hai của Việt Nam lao lên trước, cắt ngang đường rẽ. Xuồng thứ ba áp sát từ phía sau, giữ nhịp để không cho đối phương tăng tốc. Ánh sáng từ những đèn quét mạnh dội xuống mặt nước, phản chiếu lên thân xuồng Thái, những đường sáng dài như khóa chặt mọi hy vọng rời khỏi khu vực. Người lái xuồng Việt Nam dùng loa để phát tín hiệu yêu cầu dừng lại lần cuối. Chiếc xuồng Thái trao mạnh rồi dừng hẳn, không còn đường thoát, họ buộc phải ngừng mọi hoạt động. Xuồng Việt Nam tiến lên với tốc độ kiểm soát, giữ khoảng cách an toàn nhưng đủ gần để chắc chắn rằng đối phương không thể tiếp tục di chuyển hoặc đổi hướng bất ngờ. Và trong khoảnh khắc ấy, mặt sông Mekong trở nên khác lạ. Khói từ hai xuồng bị hỏng còn lơ lửng ngang mặt nước. Ánh sáng từ đèn quét phản chiếu thành từng dải dài, sóng nước lan rộng theo vòng tròn. Cả khu vực như được phủ một lớp ánh sáng trắng và khói loãng, tạo ra khung cảnh rực mà lặng. Đây chính là thời điểm lực lượng Việt Nam giành quyền kiểm soát tuyệt đối mặt sông. 3 xuồng Thái đã chìm hoặc mất khả năng hoạt động, một chiếc còn lại đã bị giữ. Đội hình Việt Nam giữ vững vị trí, đưa khu vực trở về trạng thái an toàn và chuẩn bị bước sang giai đoạn xử lý sau trận đánh. Khi chiếc xuồng cuối cùng của Thái Lan đã dừng hẳn và khu vực mặt sông trở lại trạng thái có thể kiểm soát, lực lượng Việt Nam bắt đầu chuyển từ thế tác chiến sang thế đánh giá chiến trường. Tiếng động cơ dần giảm cường độ, nhưng sự tập trung của toàn đội vẫn giữ mức cao. Từng xuồng Việt Nam lập tức ra lại tuyến sông theo hình vòng cung để đảm bảo không còn bất kỳ rủi ro nào phát sinh. Dưới ánh đèn quét vẫn còn sáng trên mặt nước, từng vị trí xuồng Thái chìm hoặc mắc kẹt được đánh dấu rõ ràng. Các tổ tìm kiếm cứu nạn nhanh chóng được triển khai, tiếp cận khu vực có xuồng chìm để hỗ trợ người gặp nạn và thu thập thiết bị còn sót lại. Tất cả thao tác này đều được thực hiện theo đúng quy trình bảo đảm an toàn và tuân thủ nguyên tắc nhân đạo trong hoạt động trên sông. Trạm radar thủy văn, mục tiêu mà phía Thái muốn hướng tới, vẫn hoạt động ổn định suốt toàn bộ trận đánh. Những vòng quét trên màn hình tiếp tục hiển thị tín hiệu đều đặn, chứng minh rằng mọi hệ thống bảo vệ mặt sông đã vận hành hiệu quả. Đây là yếu tố quan trọng nhất, thể hiện khả năng giữ vững chủ quyền và duy trì sự ổn định trên tuyến Mekong của Việt Nam. Trong quá trình đánh giá, lực lượng chỉ huy Việt Nam cũng tiến hành phân tích nhanh những điểm then chốt dẫn đến kết quả áp đảo. Bài học đầu tiên là khả năng phát hiện sớm. Radar và mạng lưới quan sát đóng vai trò quyết định, cho phép đội phản ứng nhanh có đủ thời gian triển khai lực lượng trước khi đối phương tiếp cận mục tiêu. Đây là minh chứng cho tầm quan trọng của việc duy trì hệ thống theo dõi hiện đại, hoạt động liên tục, không để bất kỳ dấu hiệu bất thường nào lọt qua. Bài học thứ hai nằm ở chiến thuật. Việt Nam chọn cách không đối đầu trực diện ngay lập tức, mà triển khai đội hình, kéo kẹp, dồn đối phương vào những vị trí bất lợi của địa hình sông. Sự am hiểu dòng chảy, bãi cạn, vùng xoáy và đặc điểm thủy văn giúp lực lượng Việt Nam giữ thế chủ động trong mọi nhịp di chuyển. Đây là điểm mà phía Thái đánh giá chưa đủ, dẫn tới việc bị phân tán đội hình và mất khả năng kiểm soát tình huống. Bài học thứ ba là sự phối hợp nhịp nhàng giữa lực lượng dưới mặt nước và hệ thống quan sát trên không. UAV cung cấp góc nhìn toàn cảnh, giúp chỉ huy điều chỉnh chiến thuật theo thời gian thực. Sự kết hợp này tạo ra lợi thế vượt trội về nhận thức chiến trường, khiến đối phương không thể tìm ra khoảng trống để rút lui. Về phía Thái Lan, sai lầm lớn nhất chính là sự chủ quan. Họ tin rằng tốc độ và bóng tối đủ để che chắn đội hình. Họ đánh giá thấp khả năng phản ứng nhanh của Việt Nam và không lường trước được việc radar có thể nhận biết tín hiệu rất nhỏ. Những sai lầm liên tiếp đã dẫn đến việc cả đội hình rơi vào thế bị động chỉ trong thời gian rất ngắn. Khi mọi hoạt động đánh giá hoàn tất, lực lượng Việt Nam lập lại toàn bộ tuyến kiểm soát mặt sông. Các xuồng tuần tra quay về vị trí trực, trạm radar tiếp tục theo dõi tình hình bình thường. Mặt sông dần trở lại nhịp chảy quen thuộc, dù ánh đèn quét vẫn còn vài vệt sáng loang trên mặt nước như nhắc lại những phút căng thẳng vừa qua. Và như vậy, sau hàng chục phút căng thẳng giữa dòng Mekong, chúng ta đã nhìn lại toàn bộ diễn biến của một cuộc đối đầu thầm lặng nhưng đầy kịch tính. Từ lúc radar phát hiện những tín hiệu lạ đầu tiên cho đến khi lực lượng Việt Nam khép chặt vòng vây và giữ trọn quyền kiểm soát mặt sông, tất cả cho thấy sự tỉnh táo, nhanh nhạy và chuyên nghiệp của những người lính đang ngày đêm bảo vệ từng tấc nước quê hương. Nếu bạn xem đến đây, cảm ơn bạn rất nhiều. Sự ủng hộ của bạn luôn là động lực lớn nhất để tôi tiếp tục làm những video tái hiện chiến thuật đầy chân thật và lôi cuốn như thế này. Nếu thấy hay, nhớ cho tôi một lượt thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Hẹn gặp lại bạn trong những video sắp tới, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những câu chuyện quân sự đầy kịch tính và sâu sắc hơn nữa.